Xin chào tất cả các bạn, mình là Hoàng Thảo. Hôm nay mình xin phép được giới thiệu với các bạn một món đồ chơi mới mà mình mới được nhận từ công ty Ideocean. Đó là ấm pha cà phê espresso Night Barista đến từ đất nước Anh. Vậy chúng ta hãy cùng xem chiếc máy này có gì thú vị nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng khám phá bên trong sản phẩm có những gì thú vị nha. Rồi, chúng ta sẽ có một quyển sổ hướng dẫn sử dụng. Đây. Rồi, có 2 sticker. Và đây là bộ phận dự phòng kèm theo. Và đây là một quyển sổ cũng khá là quan trọng, hướng dẫn chúng ta sửa lỗi mà chúng ta có thể gặp trong quá trình sử dụng. Còn đây là thân máy chính. Đầu tiên khi chúng ta lấy sản phẩm ra thì gặp một chút khó khăn, mà Thảo sẽ hướng dẫn cho mọi người có cái cách để chúng ta lấy sản phẩm ra được dễ dàng hơn. Đầu tiên thì đậy nắp lại. Rồi sau đó chúng ta lật nó ngược lại. Rồi, ok, bây giờ mình mở ra thôi. Cùng lật sản phẩm lại nha. Đây, bộ phận đầu tiên nó giống như là một cái bottle filter. Phía bên trên này là để khi chúng ta chiết xuất cà phê thì cà phê sẽ nằm ở đây. Còn phía dưới đây là basket. Và đây giống như cái shower screen của mình vậy mọi người. Ở đây là phần thân máy chính. Đây là tấm dẫn nhiệt. Và cuối cùng đó là một temper kèm theo. Các bạn ơi, hiện tại thì Ideocean là nhà phân phối đầu tiên của sản phẩm Night Barista tại Việt Nam. Sản phẩm hiện đang có mặt tại Ideocean với số lượng cực kỳ giới hạn. Các bạn có thể liên hệ để tìm mua sản phẩm với thông tin đang hiển thị trên màn hình. Thảo hy vọng mọi người có thể trải nghiệm sản phẩm này, bởi vì Thảo biết mọi người chắc chắn sẽ thích. Còn bây giờ thì tạm biệt!